đi mua đồ đã xong bắt đầu ra xe mình chất để mình đem lại cái chỗ điểm để đồ á, để phát cho người ta nha bà cô chú. Giờ đi Gomot thêm nữa bà cô chú ơi, mua đậu lon ha với mì ha. Đi. Ra đâu rồi? Cái này là bây giờ người ta đang lấy nó xuống làm từ thiện nha bà cô chú. Nè bây giờ mình có quần áo, đầm này có quần áo nha, và dép. Thôi mình đi